Hồ sơ Cục 749, án mạng sương mù Tương Tây, ngày 16 tháng 9 năm 2020. Trong đường hầm vừa thông xe, một chiếc xe khách đẩy khách bất ngờ biến mất. Cảnh sát địa phương cùng đội cứu hộ cũng hoàn toàn bốc hơi không dấu vết. Chỉ duy nhất một viên cảnh sát thoát ra được, nhưng lại rơi vào trạng thái hôn mê. Trong cơn mê sảng, miệng hắn lẩm bẩm những từ xương trắng, bóng ma. Vụ án kỳ dị hơn bạn tưởng nhiều. Rốt cuộc, thứ gì đã xảy ra tại đó? Các vị khách hãy tĩnh tâm, nghe ta kể lại. Cục 749 thành lập từ tháng 9 năm 1974. Đây là một cơ quan vô cùng bí mật. Mục đích thành lập của Cục 749 là chuyên xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cùng với những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Hồ sơ hôm nay có mã số 20200916, vụ án sương mù Tương Tây. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, hoàn toàn hư cấu. Hãy cân nhắc khi xem. Một đội đặc nhiệm do Ngô Tả dẫn đầu, trực thuộc Cục 749, bao gồm Trương Khởi Linh chuyên về cảm nhận tinh thần, có thể bắt được những sóng não yếu ớt. Bàn tử nghe thính hơn người thường. Được gọi là Thuận Phong Nhĩ, Giải Vũ Thần có nhãn quan siêu phàm, nhìn thấu chi tiết cách xa ngàn mét. Người đời gọi là Thiên Lý Nhãn, Đại Khuê xuất thân từ đặc chủng binh. Sức mạnh kinh người là cỗ máy chiến đấu của tiểu đội. Trước đó, đội 2 của Cục 749 đã tiến hành kiểm tra rà soát, nhưng gặp phải cơn bão kỳ dị. 2 người trong đội mất tích, chỉ để lại manh mối mơ hồ về màn xương trắng trong đường hầm. Đường hầm trông hoàn toàn bình thường, như thể chưa từng xảy ra chuyện quỷ dị nào. 4 giờ chiều, tiểu đội tới cửa đường hầm. Đường hầm dài gần 2 cây số, một đầu nối với rừng trúc sương mù xanh mướt. Đầu kia là ngọn núi đá chọc, xung quanh hoang vu vắng vẻ. Thôn Thái Tử gần nhất cũng cách đó 5 cây số. Vừa tiến lại gần cửa hầm, một luồng hàn khí thấu xương ùa tới, trái ngược hoàn toàn với nhiệt độ bên ngoài. Ngô Tả cho xe dò đường, sau một lượt đi về, báo cáo mọi thứ vẫn bình thường. Không có dấu vết gì khác lạ, nhưng khi cả đội đi bộ tiến sâu vào, chuyện quỷ dị xảy ra. Càng đi vào trung tâm, nhiệt độ càng giảm mạnh. Đến giữa đường, ai nấy đều run cầm cập. Hơi thở thoát ra hóa thành sương giá. Đáng sợ hơn là một làn sương trắng dày đặc đột ngột xuất hiện, tầm nhìn giảm xuống dưới 1 mét. Không khí nồng nặc mùi hôi thối. Ngô Tả hạ lệnh hành động. Đại Khuê lập tức lấy máy lấy mẫu chuyên dụng thu thập mẫu xương, đồng thời dùng máy đo nhiệt độ kiểm tra. Giải Vũ Thần cầm ống nhòm hồng ngoại, cảnh giác quan sát xung quanh. Bà Tử nhắm chặt mắt, tập trung bắt lấy những âm thanh yếu ớt. Dữ liệu cho thấy nhiệt độ vách hầm và mặt đất cao hơn nhiệt độ không khí tới 5 độ C. Sự chênh lệch nhiệt độ này chính là chìa khóa tạo nên làn sương. Bản thân núi có đứt gãy nhiệt độ thấp. Khi chênh lệch nhiệt độ ngày đêm lớn, không khí ấm ẩm gặp vách núi lạnh lẽo sẽ sinh ra sương trắng. Ngỡ đã tìm được lời giải hợp lý, nhưng Bàn Tử bỗng tái mặt hét lên. Có tiếng động, tiếng va chạm và tiếng bước chân. Rất yếu, từ sâu trong đường hầm. Ta lập tức dùng cảm nhận tinh thần quét bán kính 2 cây số, nhưng không phát hiện dấu vết sinh vật nào. Nhưng thính giác của Bàn Tử chưa từng sai. Điều này có nghĩa là nguồn âm thanh rất có khả năng đến từ tầng phi vật chất. Tiểu đội tiếp tục đi sâu tới khi ra khỏi hầm, tiếng động mới hoàn toàn biến mất. Để làm rõ sự thật, Bàn Tử và Đại Khuê xung phong ở lại hầm qua đêm. Dựa vào thính giác Bàn Tử để giám sát, Đại Khuê phụ trách cảnh giới. Đêm đó, cả đội ở khách sạn gần đó phân tích dữ liệu trên màn hình giám sát. Bàn Tử và Đại Khuê lặng lẽ ở giữa hầm, sương trắng ẩn hiện nhưng không có động tĩnh gì. Đến 5 giờ sáng, liên lạc khẩn của Bàn Tử truyền tới. Trong sương có động tĩnh, là tiếng bò trườn, không chỉ một loại. Ngay xung quanh chúng ta, mọi người kinh hãi. Ngô Tả ngay lập tức quyết định chia quân làm 2 đường khi trời sáng. Một đội theo cậu ấy lên rừng trúc sương mù phía trên đường hầm thăm dò. Đội còn lại ở lại khách sạn phân tích tài liệu xây dựng hầm. Sáng sớm hôm sau, tiểu đội tới chân rừng trúc. Một luồng hàn khí âm u lẫn mùi hôi thối ùa tới. Khu rừng trúc này nằm đúng lưng chừng núi. Xét về phong thủy, nó thuộc mặt âm của núi, mà đường hầm xuyên qua núi như một mũi tên xuyên tim, phá hủy hoàn toàn cân bằng khí trường. Tiến vào rừng trúc, sương càng đậm đặc. Tầm nhìn chưa đầy 5 mét, bất ngờ Giải Vũ Thần ra hiệu dừng lại. Phía trước trũng thấp, hơn chục bức tượng đá hiện ra, có tượng thư sinh cổ xưa, tượng sư tử đá uy phong và cả 2 con rùa đá cọng bia ẩn hiện trong sương trắng, trông cực kỳ dữ tợn. Đúng lúc này,
Giải Vũ Thần nhận được tin báo then chốt qua thăm hỏi các cụ già thôn Thái Từ. Nơi này từng là chiến trường cổ, mỗi khi mưa bão lại trồi lên hài cốt. Thời kháng chiến, quân Nhật từng dùng tà thuật, lợi dụng vong hồn để lập đội quân ma, bị một đạo sĩ trấn áp bằng tu vi bản thân. Mười mấy năm trước, vị đạo sĩ này ngồi vẽ trong núi, cơ thể bị lửa đốt nhưng không cháy rừng. Mà lúc xây hầm, vốn dĩ quy hoạch là tránh xa thôn, lại đột ngột đổi hướng xuyên núi. Trong quá trình thi công, xảy ra nhiều vụ công nhân chết kỳ lạ. Tin tức bị phong tỏa, chỉ còn lời đồn động chạm thân núi. Kết hợp tài liệu xây hầm, một sự thật đáng sợ dần lộ diện. Tất cả công nhân và người phụ trách xây dựng đều chết bất đắc kỳ tử trong 1 năm sau khi hoàn thành. Nguyên nhân tử vong khác nhau nhưng đều liên quan đến sự cạn kiệt linh khí. Rõ ràng đường hầm này không đơn thuần là công trình giao thông mà là trận pháp xuyên tim được sắp đặt. Mục đích là phá hủy kết giới vị đạo sĩ để lại, giải phóng vong hồn bị phong ấn. Tiểu đội lập tức quay lại thôn Thái Từ tìm manh mối. Vừa tới cửa thôn, đã thấy một cụ già còng lưng ngồi bên đường, ánh mắt mơ hồ, nhưng lại mang áp lực tinh thần khủng khiếp. Ta lập tức bắt được sóng não bất thường. Vừa muốn đề phòng, lão đã rút ra tấm thẻ đồng khắc chữ biên ngoại và biểu tượng của cục 749. Thì ra lão là đệ tử của vị đạo sĩ đó. Bao năm qua vẫn âm thầm bảo vệ nơi này. Lão phẫn nộ tiết lộ, kẻ phá kết giới là một đạo sĩ tên Xích Mi. Hắn đã tẩu hỏa nhập ma, muốn đoạt linh khí núi rừng, đánh thức vong hồn chiến trường để trục lợi. Năm xưa đổi hướng hầm, công nhân chết đều là âm mưu của hắn. Nay linh khí vị đạo sĩ để lại chỉ chống đỡ được 3 ngày, một khi cạn kiệt, vong hồn tràn ra, cả vùng Tương Tây sẽ lầm than, tình thế khẩn cấp. Tiểu đội lập tức lên kế hoạch chiến đấu, chia làm 2 đường. Một đội do Giải Vũ Thần dẫn đầu, tới đạo quán núi Xích Mi. Kiềm chế hắn, Ngô Tà dẫn chủ lực phá giải trận pháp tượng đá và phong thủy trong hầm. Theo manh mối cụ già, đạo quán Xích Mi tựa núi mà xây. Chiếm được phong thủy bảo địa, hắn đang hấp thụ linh mạch núi rừng để luyện công, mà tượng đá trong rừng trúc chính là chìa khóa trấn áp vong hồn. Đội cải trang xâm nhập đạo quán. Đạo quán quy mô tráng lệ, hương khói nghi ngút, hoàn toàn không giống nơi ẩn tu. Ta mượn danh nghĩa bàn chuyện tu sửa, tiếp cận Xích Mi, nhân cơ hội thăm dò bằng cảm nhận tinh thần, nhưng bị khí trường mạnh mẽ của hắn đẩy bật lại, suýt thì lộ tẩy. May nhờ điều tra trước, thông tin danh lưu Thương Tây, thân phận thiếu gia nhà họ Điền giả mạo không bị nghi ngờ. Trong lúc quần thảo với Xích Mi, ta bất ngờ phát hiện linh khí không ngừng thoát ra từ hồ nước. Thông qua giao tiếp tinh thần mới biết, dưới hồ trấn áp linh hồn bảo vệ Thương Tây, Xích Mi đang dùng trận pháp đặc biệt rút cạn linh khí của chúng. Mà những xe khách, du khách và cảnh sát bị mất tích đều bị giam cầm trong kết giới linh khí đó, trở thành vật tế phẩm nuôi dưỡng vong hồn. Linh hồn núi rừng còn tiết lộ, chìa khóa phá trận tượng đá là quay tất cả tượng ra ngoài, phá hủy thế trấn áp của nó và phải đập nát tượng đá cốt lõi tại điểm Huyền Vũ. Trên trục giữa đường hầm giấu một chiếc đinh chấn ếm khắc hình hắc long, chính là cốt lõi duy trì trận xuyên tim của Xích Mi. Phải nhổ nó ra và thiêu hủy mới có thể cắt đứt liên hệ giữa vong hồn và ngoại giới. Hành động bắt đầu ngay. Giải Vũ Thần dẫn đội 2 gây rối ở đạo quán, giả vờ bàn việc tu sửa, thực chất là kéo dài thời gian. Ngô Tà dẫn chúng ta quay lại rừng trúc, nhanh chóng điều chỉnh hướng tượng đá. Đúng lúc này, bầu trời bỗng sấm chớp đùng đoàng, sương trắng cuộn trào. Xích Mi nhận ra bất thường, mang hắc khí mạnh mẽ lao tới. Ngô Tà lập tức thi triển tuyệt học cục 749, thất sắc linh lung chiếu, tạo nên một đạo kết giới sắc màu, bảo vệ mọi người trước đòn tấn công ánh sáng của Xích Mi. 2 luồng sức mạnh giao thoa trên không như hắc long và thái long quấn lấy nhau. Núi non rung chuyển, tu vi của Xích Mi vượt xa tưởng tượng. Ngô Tà khí huyết dâng trào, phun ra một ngụm máu. Thời khắc nguy cấp, cụ già còng lưng bất ngờ xuất hiện. Lão kế thừa tu vi của sư phụ, quyết đấu trận cuối cùng với Xích Mi. Lão lấy bản thân làm củi, hóa thành luồng sáng đỏ quấn lấy Xích Mi. Cao thét bảo chúng ta nhanh hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu đội không dám chậm trễ. Đại Khuê vung búa đập nát tượng đá cốt lõi, một tiếng động lớn vang lên. Tường đá vỡ vụn, xương trắng bắt đầu tan biến. Ta và bàn tử lập tức chạy tới đường hầm, theo chỉ dẫn linh hồn núi rừng, tìm thấy chiếc đinh chấn ếm dài nửa mét ở trung tâm trục hầm. Cái đinh đen kịt khắc 2 con hắc long quấn lấy nhau, tỏa ra tà khí nồng nặc. Bàn tử dùng dụng cụ khoan lỗ, ta dùng hết sức nhổ nó ra, mùi hôi thối ùa tới. Ngay sau đó, tiếng rồng ngâm đinh tai truyền từ sâu trong hầm. Một con hắc long ngưng tụ từ hắc khí, gầm thét lao ra. Chiếc xe khách mất tích, lăn lộn trong mây đen. Khắc trên xe nhắm nghiền mắt, mặt tái nhợt. Không kịp do dự, ta ném chiếc đinh vào.
Đống lửa đã chuẩn bị sẵn, chiếc đinh cháy lên, phát ra tiếng gào thét chói tai. Hình dạng hắc long tan biến dần, chiếc xe khách chậm rãi rơi xuống nền đường hầm. Kính chắn gió vỡ vụn, đầu xe biến dạng. Rõ ràng đã chịu va chạm cực mạnh lúc đó, du khách dần tỉnh lại. Nhưng không hề nhớ chuyện gì xảy ra, chỉ nhớ sau màn sương trắng làm mất ý thức. Đấy chính là tác dụng của két giới linh khí, xóa đi ký ức kinh hoàng, tránh việc họ bị sụp đổ tinh thần. Cùng lúc đó, từ hướng rừng trúc truyền tới tiếng hét thảm thiết, xích mi bị lực vé của cụ già trấn áp hoàn toàn. Hai người cùng hóa tro bụi tan vào núi rừng. Khi chúng ta quay lại rừng trúc, chỉ thấy vòng tròn vết cháy đen trên mặt đất, sót lại chút linh khí nhàn nhạt, là minh chứng cho hai đời đạo sĩ dùng mạng sống bảo vệ Tương Tây sau vụ việc. Cục 749 nhanh chóng dọn dẹp hiện trường, đưa du khách và cảnh sát tới bệnh viện. Tuyên bố chính thức là khí dư trong hầm thi công dẫn tới hôn mê. Tất cả thành viên tham gia ký thỏa thuận bảo mật trọn đời. Hồ sơ liên quan liệt vào tối mật, còn đường hầm tạm thời bị phong tỏa. Tới khi chuyên gia thanh lọc xong khí trường mới cho thông xe trở lại. Nay núi Tương Tây vẫn xanh tươi, rừng trúc sương mù đã yên bình trở lại. Người dân thôn Thái Từ sống những ngày yên ổn. Không ai biết trong 3 ngày nơi này đã trải qua trận quyết chiến phong thủy sinh tử, còn bóng dáng cục 749 đã sớm tan biến vào những dãy núi, tiếp tục canh giữ những bí mật không ai hay biết, đối kháng với những tà lực quỷ dị ẩn núp trong bóng tối, có lẽ ở những góc khuất ta không thấy. Những trận chiến như vậy chưa bao giờ kết thúc, những người anh hùng vô danh đang dùng mạng sống bảo vệ thế gian. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cùng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.